Yoga VT25 tăng cường hệ miễn dịch. Bài tập này giúp tăng cường hệ thống miễn dịch cho cơ thể, chống lại các loại bệnh truyền nhiễm thông thường, chẳng hạn cảm cúm và một số bệnh truyền nhiễm do virus hay vi khuẩn khác. Để nâng cao tác dụng chữa bệnh, bạn nên tập bài này trước giờ đi ngủ. Chú ý, bài tập này không dành cho những người bị thoát vị đĩa đệm, cột sống thắt lưng. Thực hành. Trước hết, trong 1 phút, chúng ta cùng nhau tập cách tập trung tinh thần trong tư thế đứng như thế này. 2 chân đứng thẳng, 2 bàn chân cách nhau bằng chiều rộng của vai. Hãy nhắm nhẹ nhàng 2 mắt. Hãy tập trung theo từng luồng ý thức, tuy vô hình nhưng như là hữu hình, hình thành theo ý nghĩ từ các vị trí phía trên của cơ thể, rồi tất cả được dồn về phía cột sống phía sau lưng, và rồi từ từ dịch chuyển xuống phía dưới theo cột sống lưng xuống đến tận hậu môn, rồi chia đôi theo phía sau 2 đùi, 2 bắp chân, rồi xuống đến giữa lòng bàn chân, sưởi ấm 2 bàn chân và tăng cường sự tiếp xúc và sức bám của 2 chân trên mặt sàn. Trong khi đó, bạn cũng hãy kiểm soát tốt cảm nhận không gian, giữ thăng bằng và ổn định của cơ thể trong tư thế này. Cơ thể không bị quá đung đưa, chao đảo. Trong suốt quá trình thực hành bài tập này, chúng ta không cần phải thở 4 pha mà chỉ thở bình thường 2 pha, tức là hít vào và thở ra, thở nhẹ nhàng nhưng chậm và sâu bằng bụng dưới. Bây giờ, ta hãy từ từ dướn cằm lên cao như thế này. Dướn cằm lên cao nhất có thể. Rồi, ta giữ thẳng lưng, cổ và đầu như vậy. Và trong vòng 5 phút, chúng ta sẽ bằng nhiều cách khác nhau để cúi gập được phần thân trên về phía trước, với 2 chân luôn luôn duỗi thẳng. Chúng ta đang thực hiện tư thế yoga có tên là tư thế đứng gập người về phía trước. Hãy từ từ gập người về phía trước, lưng, cổ, đầu thẳng, cằm luôn luôn hướng về phía trước. Bạn hãy làm được 2 việc rất quan trọng nhưng ngược nhau là vừa giữ săn chắc các khối cơ lưng, cơ cổ để giữ thẳng lưng, cổ và đầu, săn chắc các cơ đùi, khoeo để giữ thẳng 2 chân, đồng thời vừa thả lỏng các khối cơ vùng xương chậu, hông để cho phần trên cơ thể được đổ gập về phía trước một cách tự nhiên mà không cần phải kéo hay ép. Ở bài này, chúng ta sẽ kích thích hưng phấn hệ thần kinh trung ương tủy sống cùng với hệ tuần hoàn, bao gồm hệ thống tim mạch và bạch huyết. Ngoài việc kích thích hệ thống tim mạch bao gồm tim, máu và mạch máu, với sự điều hòa nhịp đập của tim, thúc đẩy chu kỳ tim bơm máu đi khắp cơ thể một cách hợp lý, thì hệ thống bạch huyết cũng được kích thích và tăng cường chức năng bảo vệ cơ thể. Ta biết rằng hệ thống bạch huyết là một mạng lưới của các ống và ống dẫn có chức năng thu thập, lọc và đưa bạch huyết trở lại với hệ tuần hoàn máu. Là một thành phần của hệ thống miễn dịch, hệ thống bạch huyết tạo ra và lưu thông các tế bào miễn dịch gọi là các tế bào lympho. Trong cơ thể chúng ta, các cơ quan bạch huyết bao gồm các mạch bạch huyết, hạch bạch huyết, tuyến ức, lá lách và amidan. Với các kỹ thuật tập luyện đơn giản ngày hôm nay, chúng ta sẽ kích thích chúng một cách tích cực, phục hồi và tăng cường các chức năng bảo vệ cơ thể của chúng. Ở đây, mức độ dẻo lưng chắc chắn sẽ có sự khác nhau ở mỗi người. Do đó, bạn hãy tập theo khả năng của chính bạn. Nếu như việc thực hành tư thế đứng gập người về phía trước cần nhiều đến lực kéo và ép của 2 tay, thì ở đây chúng ta không làm theo cách đó. Chúng ta chỉ có tác động đến sự uốn dẻo của thắt lưng một cách hết sức từ từ và nhẹ nhàng. Mục tiêu của chúng ta ở bài tập này là kích thích sự hưng phấn của hệ miễn dịch thông qua tư thế đứng gập người về phía trước, chứ không phải là mục tiêu hoàn thành tư thế này. Cũng vì lý do như vậy, vì lý do tập để chữa bệnh, mà bạn không cần quá bận tâm rằng mình đã, đang và sẽ thực hiện được tư thế này ở mức độ nào. Điều đó không quan trọng. Quan trọng là bạn đang tác động một cách đúng nhất lên hệ thống thần kinh, hệ thống miễn dịch của cơ thể. Có một điều nữa nhất thiết bạn phải nhớ, đó là yếu tố thời gian trong yoga cực kỳ quan trọng. Ở trong buổi tập này, mỗi kỹ thuật được nêu ra ở đây đòi hỏi mức độ thời gian tối thiểu, tương thích và hợp lý, đủ để có tác dụng đến các cơ quan đích thuộc hệ thần kinh và hệ miễn dịch, đồng thời cũng không làm cho cơ thể bị suy kiệt, nhất là đối với các trường hợp người đang suy nhược, ốm yếu, vân vân. Do đó, bạn hãy cố gắng tập cùng tôi theo mẫu thời gian này mà không nên tùy tiện thay đổi.
Tuy nhiên, xin nhắc lại là trong mỗi tư thế, mỗi kỹ thuật, bạn chỉ dừng lại ở khả năng của chính bạn. Không nên ép buộc bản thân phải làm được tư thế ở mức độ này hay mức độ khác vượt quá khả năng của bạn. Bây giờ, ta thu hai tay lại và buông thõng tự do theo chuyển động của lưng. Toàn bộ phần thân trên được thả lỏng, cùng với các cơ chân làm việc tích cực, duy trì hai chân đứng thẳng và vững trên mặt sàn. Các cơ lưng giúp chuyển động lên xuống như thế này. Ngược lại, toàn bộ phần thân trên bao gồm cả cổ, đầu và hai tay hoàn toàn thả lỏng. Nếu hai tay của bạn chỉ dừng lại được ở đâu đó trên đùi, trên hai đầu gối hay trên hai ống quyển cũng không sao. Bạn cứ tiếp tục tác động kéo giãn thắt lưng một cách tự nhiên như vậy trong khoảng thời gian 5 phút với tôi. Nào, bạn hãy chú ý là đừng đứng thẳng lên ngay, hai tay chống xuống sàn và ta chuyển sang tư thế em bé bằng cách này trong giây lát, tránh gây sốc cho hệ tuần hoàn cũng như khả năng kiểm soát thăng bằng trong không gian của não bộ. Ta đặt trán lên hai lòng bàn tay như vậy, thư giãn cơ thể trong tư thế em bé trong thời gian tối thiểu 30 giây. Nào, ta ở trong tư thế kim cương và hai tay chúng ta sẽ massage cho vùng thắt lưng. Chúng ta sẽ sử dụng hai vùng này của bàn tay để chà sát lên thắt lưng trong thời gian 1 phút. Nếu có thể, bạn hãy chà sát trực tiếp lên thắt lưng sẽ cho kết quả tốt hơn là chà sát qua lớp áo như thế này. Đây là vùng có rất nhiều huyệt vị nằm trên nhiều kinh mạch quan trọng, tác động trực tiếp đến sự hoạt động của các phủ tạng mà trước tiên là thận, rồi đến gan, vân vân, và rồi tác động đến hệ thống miễn dịch của cơ thể. Ta nghỉ trong tư thế kim cương trong giây lát. Và bây giờ, bạn hãy cùng tôi ngồi xuống sàn. Chúng ta sẽ thực hiện tư thế đầu gối ở các mức độ khác nhau và với mục tiêu là tăng cường hệ thống miễn dịch của cơ thể. Ta duỗi chân trái, ép sát khoeo trái xuống mặt sàn. Kéo gót chân phải sát phía bẹn. Bắp chân phải nằm sát mặt sàn. Tay phải bám vào mé trái của bắp chân trái. Tay trái đặt xuống sàn bên cạnh hông trái. Nào, ta nhìn thẳng theo hướng chân trái. 3 phút. Với sự hỗ trợ của tay phải, ta chuyển động phần thân trên của cơ thể theo hướng trước sau, kéo giãn các cơ thắt lưng, cơ hông, chậu và các cơ mặt sau đùi, khoeo, vân vân.
Tùy theo mức độ giãn lỏng của các nhóm cơ nói trên mà ta hạ thấp dần dần thân trên về phía trước. Ta có thể dùng cả hai tay hỗ trợ quá trình cúi gập như thế này. Thở 2 pha đơn giản, nhẹ nhàng. Dùng đà cúi gập theo hướng trước sau như thế này để tạo ra lực kéo giãn. Nếu như ở kỹ thuật thực hành tư thế đầu gối trong phần tư thế yoga cơ bản, chúng ta có thể dùng lực kéo của hai tay và với 4 pha thở, siết chặt bụng và dướn bụng về phía trước, thì ở bài này chúng ta buông lỏng hoàn toàn vùng trung tâm là bụng và thắt lưng. Các khối cơ ở đây sẽ được kéo giãn một cách tự nhiên trong những pha thở đơn giản, không gắng sức. Chú ý là mỗi khi lưng bạn gập xuống phía trước, bạn hãy cố gắng hơi gồng cứng chân trái, sao cho chân trái luôn luôn thẳng, thậm chí khoeo trái còn được ép xuống sàn nhiều hơn mỗi lúc như vậy. Đây, chỉ các cơ ở khu vực này đang được kéo giãn quyết liệt theo từng nhịp chuyển động của phần trên cơ thể. Hãy chú ý ép khoeo xuống sàn. Bên chân phải cũng vậy, bắp chân phải hoàn toàn nằm trên sàn, không được rời khỏi mặt sàn. Đến mức độ này, bạn sẽ cảm thấy bụng sẽ ép rất mạnh lên đùi trái mỗi khi cúi thấp người về phía trước. Khi đó, cũng đồng thời với cảm nhận sự kéo giãn cơ ở phía sau thắt lưng cũng theo từng nhịp chuyển động ấy. Nếu bạn có khả năng, hãy đặt trán lên ống quyển trái như thế này, nghỉ trong giây lát. Nếu không, bạn có thể cứ tiếp tục vận động như trên một cách nhẹ nhàng nhưng tích cực để kích thích hưng phấn hệ miễn dịch của cơ thể. Nào, ta ngồi dậy và chuẩn bị thực hiện tương tự như trên cho bên phải. Chân phải duỗi thẳng, chân trái co, gót nằm sát bẹn. Thẳng lưng, tay trái bám bên mép ngoài của bắp chân phải, tay phải đặt xuống sàn bên hông phải. Xoay phần thân trên cơ thể theo hướng của chân phải. 3 phút. Cũng với kỹ thuật và đùng đỉnh thực hiện từng mức độ kéo giãn cơ vùng thắt lưng và hông chậu như trên. Bạn sẽ cảm thấy rất rõ sự kéo giãn của các nhóm cơ ở khu vực này. Xin nhắc lại là nếu ở các bài tập khác với các mục tiêu khác thì lúc này chúng ta có thể vận động các khối cơ bụng, cơ lưng trực tiếp tham gia vào quá trình cúi gập như thế này theo cách gọi là kéo giãn chủ động. Thì ở bài này với mục tiêu là kích thích sự hưng phấn của hệ thống miễn dịch của một cơ thể yếu nhược, thậm chí đang ốm, thì các khối cơ đó sẽ được hoàn toàn thả lỏng để được kéo giãn theo cách gọi là kéo giãn bị động. Ở đây chỉ có hai cánh tay hoạt động tích cực kéo đẩy tạo chuyển động. Các cơ lưng giữ cố định cột sống lưng. Các cơ phía sau đùi, khoeo, bắp chân phải giữ thẳng chân phải, vân vân. Còn riêng cơ phần thắt lưng,
kết nối với các cơ khớp xương của vùng xương hông, xương chậu, vân vân thì phải được hoàn toàn thả lỏng để thực hiện việc kéo giãn bị động này. Xin nhấn mạnh, vấn đề ở đây của bạn không phải là việc bạn cúi xuống được nhiều hay ít, mà quan trọng là bạn có thực hiện được đúng các nhóm cơ nào phải gồng cứng để duy trì tư thế và các nhóm cơ nào thì phải được thả lỏng. Sau một vài giây, phút, các cơ được giãn lỏng nhiều hơn, chúng ta sẽ tiếp tục hạ thấp phần thân trên xuống nhiều hơn để liên tục quá trình tác động tích cực lên hệ miễn dịch. Tương tự như trên, nếu bạn có khả năng, bạn hãy đặt trán lên ống quyển phải như vậy, nghỉ trong giây lát. Bây giờ thì chúng ta sẽ thực hành tư thế cái kẹp. Nào, hai chân duỗi thẳng về phía trước, hai bàn chân nằm cách nhau bằng chiều rộng của vai. Cũng trong 3 phút, ta thực hiện nguyên tắc cúi gập tương tự như trên, tức là các nhóm cơ sau đây sẽ được gồng cứng, siết chặt. Các cơ đùi, khoeo, bắp chân, vân vân duy trì chân duỗi thẳng và ép khoeo xuống sàn. Các cơ phía trên của lưng và cổ gáy cũng gồng cứng để duy trì cột sống thẳng tự nhiên và không cúi gục đầu về phía trước. Và các cơ vùng thắt lưng dưới liên kết với vùng hông, chậu thì luôn luôn được thả lỏng để thực hiện sự giãn lỏng bị động như đã miêu tả ở trên. Nếu lưng bạn vẫn rất căng, bạn có thể cứ vận động ở mức độ này. Còn nếu lưng bạn đã dẻo, bạn có thể tiếp tục hạ thấp thân trên và thậm chí bám vào hai gót chân để tăng cường sự kéo giãn thắt lưng. Bạn sẽ cảm thấy các cơ ở vùng này đang được kéo giãn rất tích cực. Đồng thời, khoeo chân của bạn cũng có thể đang bị kéo rất căng. Vậy là cái thắt lưng của chúng ta đã được làm việc rất tích cực rồi. Nó được kéo giãn liên tục trong một khoảng thời gian gần chục phút như vậy là rất phù hợp với sự kéo giãn cơ bị động, kích thích sự hưng phấn của các hệ thống quan trọng như hệ thần kinh, tuần hoàn, mà qua đó trực tiếp hoặc gián tiếp tác động tích cực đến hệ miễn dịch, nâng cao sức đề kháng của cơ thể. Nào, nếu bạn có khả năng, ta tiếp tục hạ thấp ngực về phía đầu gối. Bạn có thể thư giãn hai chân như thế này, tương tự như Relax 1 và Relax 2 trước khi chuyển sang tư thế tiếp theo.
Nào, mời bạn cùng nằm xuống sàn như thế này. Chúng ta sẽ thực hiện tư thế em bé hạnh phúc. Mời bạn làm theo tôi. Đảm bảo rằng toàn bộ vùng thắt lưng của chúng ta tiếp xúc một cách tự nhiên với mặt sàn. Hai tay đan vào nhau và bám chặt vào hai bàn chân như thế này. Nhớ là thắt lưng phải được tiếp xúc hoàn toàn một cách tự nhiên với mặt sàn. 2 phút. Chúng ta chuyển động lắc lư trái phải và ngược lại, lắc lư bên nọ sang bên kia. Bằng cách này, toàn bộ cột sống của chúng ta sẽ được thả lỏng. Hệ thống thần kinh trung ương tủy qua đó cũng được điều hòa một cách tích cực, giảm căng thẳng. Trong quá trình lắc lư như thế này, bạn hãy chú ý thả lỏng hoàn toàn vùng lưng và hông. Chỉ có hai tay là làm việc tích cực, vừa duy trì tư thế, giữ hai chân và vừa tạo đà chuyển động. Đây, chúng ta dùng hai tay để lắc lư cơ thể như thế này. Bạn có thể nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Rồi, trước khi kết thúc buổi tập, chúng ta cùng nhau thực hiện tư thế dựa chân vào tường. Nào, toàn bộ lưng, cổ, đầu thẳng tự nhiên trên sàn, hai chân duỗi thẳng hướng lên trần nhà, hai tay cố định vị trí của hai chân. 1 phút, hai chân duỗi thẳng, lưng nằm thẳng trên sàn. Nằm thở nhẹ nhàng. Bạn cũng có thể dựa hai chân vào tường. Và bạn cũng có thể dùng hai tay để chống vào hai đầu gối để cố định vị trí của hai chân như thế này. Sau khi tập bài này, ngoài tác dụng nâng cao hệ thống miễn dịch của cơ thể, điều mà có thể còn chưa dễ dàng nhận ra trong một thời gian ngắn, nhưng tác dụng có thể rất dễ nhận ra ngay, đó là có thể giúp bạn ngủ rất ngon, ngủ rất sâu. Giấc ngủ như vậy được nâng cao chất lượng. Bạn có biết một trong những cách hữu hiệu hàng đầu để nâng cao sức đề kháng cũng chính là giấc ngủ không? Do đó, tôi cũng muốn nhắc bạn rằng, muốn có hệ miễn dịch tốt, tức là muốn có sức đề kháng tốt, nhất thiết bạn phải có những giấc ngủ tốt. Có nghĩa là bạn phải ngủ đủ giấc, đều đặn và đúng giờ. Bạn có thể nằm nghỉ trong tư thế này trong bao lâu tùy ý. Bạn có thể tập bài này 2 lần mỗi ngày, sáng và tối. Nếu điều kiện thời gian eo hẹp thì bạn hãy cố gắng ưu tiên tập vào buổi tối trước giờ đi ngủ. Chúc bạn tập luyện tốt và mạnh khỏe. Tạm biệt và hẹn gặp lại.